So let me ask you a question then. Nếu các bạn không có câu hỏi cho tôi sẽ hỏi câu hỏi cho các bạn. Okay. Yes. Can I say to give you the questions? Yes. Cháu sẽ hỏi bằng tiếng Việt, nhờ bác dịch cho cháu ạ. Nhờ giáo sư dịch cho cháu. Thì trong cái ngày hôm qua và ngày hôm nay ạ, thì giáo sư có nói nhiều đến việc là cái thuyết nhất nguyên luận và nhị nguyên luận. Nhất nguyên luận thì nó sẽ là cái quan điểm của Phật giáo, và nhị nguyên luận là cái quan điểm của Thiên Chúa giáo. Tuy nhiên thì ngày hôm qua và đến ngày hôm nay thì tôi vẫn chưa thực sự hiểu rõ là cái sự cái thuyết nhất nguyên luận mà thì nó liên quan trong khái niệm trong tôn giáo thì nó như thế nào, và nhị nguyên luận cũng như vậy, thì nhờ giáo sư có thể giải thích rõ hơn về cái thuyết này và ngày nay. So could you explain more, clarify the concept of non-dualism in relations? Okay, so ever since Plato, the philosopher, who lived in 4th century BC, so he was a bit younger than Buddha, came after Buddha. But Plato was a very, very important thinker in the Greek philosophical thinking tradition. Trong cái quay trở lại cái triết gia người Hy Lạp là ông Plato nhá. Plato là từ thế kỷ thứ tư, thì ông ấy này là còn ít tuổi hơn rất nhiều so với Đức Phật nhá. Nhưng mà cái tư tưởng triết học của ông ấy là rất là quan trọng. He believed that humans have the intellectual capacities to directly know the ideal things of the reality. So basically Plato believed that the world of phenomena, the physical world, is not the truest reality, it's just a shadow world. But the true reality are these absolute ideas that we can reach with our intellect. So our mind can actually access this true reality, the ideas that are eternal and perfect. And that's how we really know what's going on in the world. And what we see, what we perceive through our senses, that's just a shadow. These are not reliable perceptions. Plato thì đặt vai trò quan trọng, nhấn mạnh vào cái vai trò của trí tuệ. Thì ông ấy cho rằng là có hai cái khái niệm về hiện thực. Hiện thực thứ nhất là hiện thực thực sự của nó, đúng của bản chất của nó. Còn hiện thực thứ hai đó là chỉ là cái bóng của hiện thực thật thôi. Thì ông cho rằng là cái hiện thực thật của nó, hiện thực thật ấy, là chúng ta chỉ có thể cảm nhận được nó thông qua cái trí tuệ của mình. And Plato started this tradition in Western thinking, where the reason and intellect are elevated above the natural phenomena, and elevated even above our feelings or intuition or other processes that are going on in our body and in our brain, such as instincts. All of this was put in the background and underestimated, and the intellect was elevated above these phenomena. Cái triết học của Plato là một cái sự khởi đầu cho toàn bộ cái tư duy khoa học của phương Tây. Thì ông cho rằng tức là ông ấy nâng đề cao cái khả năng của nhận thức trí tuệ của con người, đặt nó quan trọng hơn rất nhiều so với cái hiện thực tự nhiên. Như vậy ông cho rằng là vì ông đặt ông đã nhấn mạnh quá nhiều vào cái khả năng của trí tuệ như vậy, thì ông cảm giác như coi thường đi, là hạ thấp cái vai trò của những cái trực giác, những cái cảm xúc của con người. So we can call Plato the father of this kind of dualism between the intellect and the natural world. Vì như vậy chúng ta có thể coi rằng là Plato là cái ông tổ của cái quan niệm, cho ta gọi là quan niệm nhị nguyên luận này, tách rời giữa cái trí tuệ của con người với cái hiện tượng tự nhiên. And for many scientists later on, in the subsequent centuries, when science really came to the fore, modern science. So let's say from 16th, 17th century on, the roots of modern science in Europe, they recovered this kind of
Platonic dualism in the form of continental rationalism and idealism, philosophies that elevated human mind, human intellect, human reasoning above the natural realm and above other bodily functions, believing that the intellect can be somehow objective, can be the perfect observer and the perfect arbiter of truth. Và như vậy là thì toàn bộ cái nền khoa học hiện đại của châu Âu ấy, bắt đầu từ thế kỷ thứ 16, 17 trở đi ấy, thì là bị ảnh hưởng của cái tư duy triết học của Plato như thế này, là cái ta gọi là tư duy nhị nguyên luận thế này, cũng đặt lên cái coi như là cái vai trò quan trọng nhất của trí tuệ của con người, cái cảm nhận của con người này đối với thế giới tự nhiên, và cũng coi hạ thấp cái vai trò của những cái chức năng của cơ thể con người như vậy. And this idea was pretty much uncontested until the 19th century, when philosophers and scientists such as Sigmund Freud and others came and they pointed out, hey, wait a minute, we're not as rational as you think. There is a lot of going on in our subconsciousness with our instincts, fears, traumas, things that basically make us do things that our reason only justifies later. Yeah, we're not as rational as you think. Và vì ảnh hưởng cái khoa học hiện đại của châu Âu, ảnh hưởng của cái tư duy, cái triết học của Plato như vậy, thì họ đề cao cái vai trò của duy lý. Chúng ta thấy rằng cái khái niệm gọi là khách quan ấy, trong khoa học là như vậy, mọi thứ cần phải được khách quan. Như vậy thì là lúc được đề cao cho đến thế kỷ thứ 19 thì những cái tư duy của cái triết lý của Plato thế này đã bị các nhà khoa học người ta chất vấn lại, người ta đặt lại vấn đề của cái này. Nên là chúng ta khó có thể đạt được cái gì đó khách quan tuyệt đối được như vậy. But despite this criticism by Freud and others, the idea of this dualism of intellect and the natural realm, including our bodies, this dualism, remained sort of valid and attractive, and remained the primary, the governing idea in science and philosophy until well into the 20th century, at least until the middle of the 20th century, with positivism and empiricism, these movements, they liked this idea. Mặc dù là có những cái sự phê phán như vậy đấy, tuy nhiên nhưng mà cái quan niệm về gọi là nhị nguyên luận này, phân biệt tách rời giữa cái trí tuệ con người với cái thế giới tự nhiên, với cơ thể con người, nó vẫn cứ chi phối cái nền khoa học của châu Âu mãi cho đến giữa thế kỷ 20. Because it gave the scientists this sense of pride that led basically to arrogance in thinking that as long as we are well educated and we learn how to use our mind, our intellect, we can overcome all difficulties in epistemology, and we can know the truth, and we can determine what's right, and we can get rid of superstition, and we can direct our lives by the use of intellect. So it was this kind of very proudful thinking. Và cái điều này nó dẫn đến cái sự kiêu căng của một số các nhà khoa học, tức là gì? Người ta cho rằng tức là một khi mà tôi được đào tạo bài bản, được có học vị cao, được một nền giáo dục tốt, thế thì tôi sẽ có khả năng dẫn dắt cuộc đời của tôi dùng bằng cái trí tuệ của tôi. So this kind of scientists would say to all of us, you guys are full of superstition. You are uneducated, uninformed. You don't really know what's going on. I am the objective, scientist here. I can tell you how things are because I am objective. I use reason and science and empirical proof. Cái sự kiêu căng của nhà khoa học cho rằng này, tất cả các bạn đó là những cái người mà gọi là không được học hành đầy đủ, là những người tin vào sự mê tín như thế. Bản thân tôi là người được học hành đầy đủ, các bạn được giỏi hơn các bạn, cho nên tôi là cái người mà luôn luôn có những cái khả năng nhìn nhận thế giới này một cách khách quan. So to illustrate, the observed reality is here, down below me, and I am the proud scientist who is educated and who uses his unbiased, objective reason to probe the reality, and then I analyze it and I write notes and I know exactly what's going on. I am detached from the reality as an objective observer. That's the idea. Đây là cái ví dụ như này, đây là cái hiện thực như thế này nhá.
hiện thực thế này, và tôi là một cái nhà khoa học được đào tạo bài bản, được có kỹ năng nghiên cứu tốt. Tôi đứng ngoài cái hiện thực thế này và tôi quan sát như vậy, và những cái điều mà tôi quan sát ra là cái hiện thực này nó là khách quan, nó không có cái gì mang tính chất tức là gọi là bị ảnh hưởng cái tư duy cá nhân của tôi cả. Đấy là khách quan. And what Buddhism, but not only Buddhism, but what modern science, really, like current science, what is telling us is that this is not at all how it works. We are always part of the reality that we observe and try to dissect and analyze. We are always part of it. We are never unbiased. Yeah? So there is no duality of my intellect over this reality. It doesn't exist. Thế trong Phật giáo cũng không phải chỉ là trong Phật giáo không, mà trong một số các nhà khoa học hiện nay bây giờ họ không đồng ý với quan niệm thế. Họ bảo thế này, tất cả các mọi nghiên cứu học chẳng có người nào là người không có những cái định kiến cả. Đấy, như vậy, và đấy là không phải là cách chúng ta nghiên cứu, chúng ta hiểu biết được về thế giới tự nhiên. My perception changes as I get immersed in the reality that I observe. It affects me. Yeah, and I'm always biased. Khi tôi quan sát hiện tượng sự vật thế này, quan sát thế giới tự nhiên thế này, thì tôi đã là một phần của cái thế giới tự nhiên này. Thế cho nên những cái cảm nhận của tôi, cảm thọ của tôi thế này muốn ảnh hưởng đến cái mà tôi nhìn thấy được trong thế giới này. Cho nên cái chuyện định kiến là chuyện đương nhiên. And when you ask the psychologists today, you know, how our mind works and what its connection is to the brain and other bodily functions, they will tell you that it's much more complex, and that the inner limbic system basically determines your choices, and then your reason justifies those choices. Yeah, it's not the other way around. So you don't have as much control over your life as you think. There are processes inside you that you don't understand, but they motivate you nevertheless. And we can learn to work with this, of course, you know, but it's more complicated. Nếu mà bạn hỏi các nhà nghiên cứu về tâm lý học bây giờ ấy, họ sẽ thấy rằng là cái mối quan hệ giữa cái bộ não của chúng ta, cái tư duy của chúng ta với cơ thể chúng ta sẽ rất là phức hợp. Đấy, và chúng ta chúng ta cứ nghĩ rằng là mình làm chủ cuộc đời của mình, nhưng thực ra không phải thế đâu. Đấy, có những cái cảm giác của mình như thế này, nó chi phối cái tư duy của chúng ta bằng một con đường hết sức phức tạp, và chúng ta chẳng bao giờ hiểu được cái quan hệ phức hợp như vậy. So if a scientist like this comes to a Buddhist community and he wants to scientifically explore what's going on, and he believes that he's the objective observer and he can find out what's going on, he will never be able to fully understand what's going on with this kind of mentality. Yeah, because some things will be simply close to him because of his prejudices. Yeah? So the other way of doing it is to let myself as the observer be immersed in what's going on in the community, forget my scientific biases, and sort of live with the community and be part of it, and then I can fully understand what's going on. Yeah, I cannot remain detached, because then I will never understand the depth. Cho nên những cái nhà khoa học mà đi theo con đường nhị nguyên luận như vậy thì cho rằng là cái trí tuệ của mình, cái đầu óc của mình là tách rời cái cơ thể của mình và tách rời với thế giới tự nhiên ấy. Họ đứng khi họ nghiên cứu thế này họ sẽ chẳng hiểu được. Ví dụ họ nghiên cứu cái cộng đồng Phật giáo này họ chẳng hiểu hết được đấy. Nhưng một khi chúng ta làm cái nhà khoa học của chúng ta quên đi, tôi cứ tạm thời quên đi những cái định kiến cá nhân của mình như thế, vậy tôi thấy rằng tôi là một phần của cái đối tượng mà tôi quan sát, đối tượng tôi nghiên cứu, tôi là một phần của nó như vậy, và tôi hòa mình vào trong cái phần đó thì tôi sẽ thu nhận được những cái hiểu biết sâu sắc hơn. So I'm not suggesting that there is no objectivity, but there is a measure of objectivity, but also a sizable measure of subjectivity and biases and preconceived ideas that limit our understanding of what's going on around us. Tôi không nói điều đó không nghĩa là tôi phủ nhận cái tính khách quan trong khoa học. Tôi không có ý định là phủ nhận cái tính khách quan trong khoa học. Tuy nhiên, nhưng mà những cái tính khách quan trong khoa học đó và những cái phương pháp đo đạc trong khoa học như vậy, chúng ta phải hiểu những cái giới hạn của nó, là có những cái phần nào nó bị chi phối bởi cái cảm nhận của mình. And the sooner you realize these limits and admit that this also affects you, the better for you, and the more you will be ready to engage with whatever you are, you know, discovering, researching, because you will be aware of your limitations. Và cái điều này là chúng ta cần phải lưu ý là luôn luôn nhận thức được đầy đủ
những cái hạn chế trong cái nghiên cứu khoa học của mình. Thì dù mình có tìm thấy nữa thì mình sẽ thấy thì phải nhận thức ra được cái ảnh hưởng của cá nhân của mình trong cái nghiên cứu khoa học, trong cái kết quả nghiên cứu là như thế nào, và chúng ta phải nhận thức được nó là mọi cái kết quả nghiên cứu của chúng ta đều có những hạn chế. And you will become richer. Và một khi chúng ta nhận ra được những cái hạn chế của cái nghiên cứu của mình như vậy, chúng ta sẽ trở nên người giàu có hơn. Why do I say that you will become richer? Tại sao các bạn lại thấy là tôi lại nói như thế là các bạn sẽ giàu có hơn? Because you will be less susceptible to being manipulated by other people and advertisement to do things and to buy things that you don't need. Điều đó các bạn sẽ là giàu có hơn, nghĩa là gì? Các bạn sẽ không bị chi phối bởi những người khác, không bị chi phối bởi những cái quảng bá bán hàng ở chỗ này chỗ kia. Các bạn sẽ thấy rằng là mình thấy là mình không cần mua những cái thứ mà mình không cần. You will better understand that you are not governed just by your intellect or reason, but that there are other motivations and drives inside us. Và bạn sẽ nhận ra rằng gì, những cái hành động của bạn ấy không thuần túy là do cái lý trí của bạn nó chi phối đâu, mà những cái hành động của bạn nó còn có cả những cái xúc cảm, những cái gì đó bên trong của các bạn nó thúc đẩy các bạn thực hiện cái hành động đó, chứ không phải hoàn toàn là do lý trí. And the advertisement companies know it, and the people who want to manipulate you know it, and they can play tricks on you. Và các cái nhà mà làm quảng cáo thương mại đấy, họ rất hiểu cái tâm lý này của con người, cho nên họ muốn chi phối các bạn. Nên họ muốn chi phối các bạn và họ để làm cách để cho các bạn phải đi mua sản phẩm của họ. So this kind of dualism is really a dangerous idea. Trên thực chất là gì? Nhị nguyên luận là một cái khái niệm khá là nguy hiểm. It makes us blind to certain aspects of reality. Nó làm cho chúng ta không nhìn ra được những cái khía cạnh khác của hiện thực. I don't know. I hope it's helpful. Tôi không biết là những cái giải thích của tôi thế có giúp bạn được cái gì không? Yeah, thank you for explanation. But a little bit confused about the relations between the Christians and the dual religion. As your explanation, I think that the dual religion is belong to the scientists, not related to the Christian. Right? Yeah, it's. I think it's more complex than that. Christians, Christians. A lot of the science in the West was based on a Christian understanding of the world, and this conviction that in Christianity, one of the main anthropological theses is that humans were made in the image of God. This is one of the main anthropological doctrines. Câu chuyện của các bạn nói về Thiên Chúa giáo như vậy, về cái nhị nguyên luận đấy, nó phức tạp hơn bạn nghĩ nhiều. Cái thứ nhất tức là phần lớn các cái khoa học của phương Tây là bị ảnh hưởng của cái Thiên Chúa giáo này, đặc biệt là về nhân học. Nhân học cho rằng là cái cộng đồng loài người thế này là do một cái Đức Chúa tạo ra. And basically there are 3 or 4, but okay, let's say 3 main ways how to understand what it means to be created in God's image. Okay. Và để cũng 3-4 cách cơ. Nhưng mà về cơ bản thì có nhiều cách, nhưng có 3-4 cách. Có 3 cách cơ bản là người ta hiểu làm sao là cái sự mà sáng tạo của cái hình ảnh của Chúa được sáng tạo lên như thế nào. So one is a substantive definition, the other one is relational, and the third one is functional. Cái khái niệm thứ nhất tức là về bản thể, và khái niệm thứ hai tức là về mối quan hệ, và khái niệm thứ ba đó là về cái chức năng. Yeah, so substantive means that humans mirror or reflect God's character and qualities, such as wisdom, free will, ability to think abstractly, self-consciousness. Về mặt bản thể thì là con người đây là nó là cái tấm gương phản chiếu những cái đặc tính, những cái phẩm chất của Chúa, kể cả trí tuệ của Chúa nữa. And rationality, our Kể cả intellect. cái duy lý cũng là như vậy. Cái duy lý con người cũng chính là cái tấm gương, là cái gương phản ánh cái duy lý của Chúa. And Platonism and this kind of Greek philosophical ideas had influenced Christianity over the centuries, especially from the 4th and 5th century with Augustine, who I don't want to say merged, but he used some of the concepts from Plato and Greek philosophy to enrich Christianity terminologically. Yeah.
Và các bạn thấy như vậy là cái triết học Hy Lạp ấy, nó ảnh hưởng rất lớn đến với cái tư duy của Thiên Chúa giáo như vậy, đặc biệt là Augustine nhỉ. Augustine là cái người mà đưa ra cái ảnh hưởng rất là lớn của Plato và của các nhà triết học Hy Lạp đối với cái tư duy với cái triết học Thiên Chúa giáo. So many Christian thinkers and scholars actually subscribed to this idea that to be created in God's image means that we are self-aware, free, rationally thinking agents. Yeah. Cho nên các nhà khoa học phương Tây nhiều người bị ảnh hưởng gắn mình với cái tư duy đó, cho nên là gì, với cái hình tượng là mình hình tượng của Chúa, thì cho nên mình có tự do nhá, có tự do được để gọi là tìm hiểu, sử dụng cái trí tuệ của mình để tìm hiểu về hiện thực. With conscience. That's another. Và kể cả cái ý thức của cái ý thức của mình nữa. So you can see that the ratio, the rational capacity in human was elevated. Và như vậy các bạn thấy người ta đề cao quá mức cái khả năng duy lý của con người. So idealism and then Descartian, Cartesianism actually builds on this tradition of elevating reason. Như vậy tức là chủ nghĩa duy lý và chủ nghĩa duy tâm ấy chính là dựa trên cái triết học của Descartes là như vậy. Okay, but that's just one of the three possible explanations of what it means to be created in God's image. Nhưng mà đó chỉ là một trong những lý do, một trong những cái giải thích, một trong nhiều những cái giải thích khác nhau về cái khái niệm gọi là hình ảnh của Chúa thôi. And there have always been these three, but in the West, this first one played the dominant role for many centuries. But there, in the Christian tradition, which is very broad, especially in the East, other aspects were elevated equally high or even higher sometimes than this first aspect. Thế nhưng mà cái chuyện này nó rất là phức tạp, và còn đối với ví dụ như ở Đông Âu chẳng hạn thì có những khái niệm khác nữa, rồi có những cái khía cạnh khác. Ở chỗ này thì khía cạnh này được đề cao hơn khía cạnh khác, ở chỗ khác là câu chuyện khác. So the second aspect or the second view is the relational view. Relational, which means that humans are created in the image of God because they are able to enter into a relationship with Him. We can be related in a relationship, like an interpersonal relationship with the Creator. Cái bình diện thứ hai là nói về cái bình diện gọi là quan hệ đấy, thì cái hình ảnh mà gọi chúng ta đây là nằm trong hình ảnh của Chúa đấy. Chúng ta thấy là gì? Mình là trong cái mối quan hệ với Thượng Đế, với Chúa, với người đấng sáng tạo. So in this view, our humanity is defined by a relationship of trust and love. Như vậy tức là con người ấy, sẽ là gì? Được xác định, được định nghĩa bằng trong cái mối quan hệ với đức tin và với tình yêu. Why are you human? Because you can relate to others and especially to your Creator in trust and love. Tại sao bạn lại là người? Bạn là người là bởi vì bạn là có quan hệ với người khác và mối quan hệ với đấng sáng tạo ra thông qua tình yêu và niềm tin. And here is the idea, the Buddhist idea of interdependence is hidden here in this kind of definition. Yeah? We depend on each other. Chính là khái niệm tương thuộc trong Phật giáo của các bạn. So this resembles much more, the Buddhist emphasis, and this and then Christians also emphasize that God Himself lives in eternal relationships, because according to Christianity, the best definition of who God is to say that God is a eternal communion, fellowship of love between the Father and the Son and their Holy Spirit, their Spirit, which is mutual. It's an eternal fellowship of love, a relationship of love. So if humans are created in the image of God, they are created in the image of this fellowship of love, which means they are only human if they live in mutually loving relationships. Như vậy một câu hỏi đặt ra đó là Chúa là ai? Thế bây giờ là Chúa là một cái niềm tin vĩnh hằng, đấy như vậy. Đó là chính là con người như vậy. Trong cái con người chúng ta đây, chúng ta quan hệ với nhau, có quan hệ với nhau và thông qua bằng cái tình yêu và bằng cái niềm tin lẫn nhau. And the third one is functional, and this means that to be a human means to be God's caretaker of this created world, because
God gave the mission to humans to take care of this world, to guard it from evil, to make it more beautiful, and simply to take care of it. Còn bình diện thứ ba là bình diện về chức năng ấy, thì là gì? Chúa tạo ra chúng ta đây, và chúng ta là có người có cái nhiệm vụ, tức là chăm sóc, người chăm sóc lấy cái thế giới này và để làm cho cái thế giới này càng ngày càng trở nên tươi đẹp hơn. So in this view, to bear God's image means to live out this mandate to represent God's benevolent rule on earth by taking care of earth. Như vậy cái hình ảnh của Chúa mà nằm trong chúng ta đây là gì? Là chúng ta có cái trách nhiệm là bảo vệ chăm sóc đến cái hiện thực, đến cái thế giới này của chúng ta. So a sense of ecological responsibility comes from this view. Yeah? Chính cái khái niệm mà ta gọi là sinh thái đấy là bắt đầu nó có nguồn gốc từ cái quan điểm này. So if we don't take care of each other and if we don't take care of the environment, we are not living out our essence, our human, who we are as humans. We are contradicting the image of God that is in us. Vậy nếu chúng ta không quan tâm chăm sóc lẫn nhau, không quan tâm chăm sóc đến cái thế giới này ấy, thì nghĩa là chúng ta đang mâu thuẫn với chính mình, với mâu thuẫn cái chúng mình là một cái hiện thân của Chúa. Okay, so sorry, this is a long answer to a simple question. Xin lỗi là tôi đã phải trả lời rất là dài với một câu hỏi rất đơn giản của bạn. But you understand that the issue is a bit complex. Và để các bạn hiểu rằng là vấn đề nó phức hợp hơn nhiều. So it depends on which Christian tradition you're speaking about, and it depends on which day and age you're talking about. Yeah. So if you are in Western Europe in the 18th century, it's this Cartesian dualism which stems from this Christian culture of elevating intellect over other things in the human, in our perception of who is human. Nên câu hỏi các bạn là tùy thuộc, là vấn đề là bạn nói về cái trường phái nào của Thiên Chúa giáo. Những câu chuyện này ví dụ như là ở Đông Âu chẳng hạn, thì cái khía cạnh này lại là hoàn toàn khác với những phần còn lại của châu Âu. But luckily today, Christians, maybe I'm generalizing here, but the trend is to move away from this understanding and to emphasize more the relational aspect and the functional aspect. That's the trend. Vâng, nhưng mà rất là may mắn là cái xu thế hiện nay ấy là như thế này. Mặc dù tôi có thể hơi khái quát nói vấn đề một chút, là xu thế hiện nay người ta coi trọng hơn cái khía cạnh quan hệ và cái khía cạnh chức năng trong cái vấn đề này. So to put it shortly, the Christian religion always had the potential for a non-dualistic approach. It's always been there, and it was always theologically defined, but it was not well practiced for many centuries in Europe. Cho nên nói một cách chính xác là thế này, thì khái niệm gọi là phi nhị nguyên luận này, tức là không chấp nhận cái nhị nguyên luận như vậy. Nó về tiềm năng nó đã nằm trong cái triết lý của Thiên Chúa giáo rồi. Chỉ có điều tức là cái triết lý đó lại không được người ta thực hành một cách đầy đủ ở châu Âu trong nhiều thế kỷ. Maybe you can tell me from your own experience or from the historical experience of Buddhism, maybe you also know of instances where some of the core Buddhist principles were not applied properly or were forgotten or overlooked for some periods of time by some people, right? Even though it was there, but they failed to draw from the richness of their own traditions, because this happened to Christians. Các bạn cũng có thể nói cho tôi biết, đưa ra những ví dụ cụ thể mà các bạn biết được đấy. Ngay cả trong Phật giáo ấy thôi, có rất nhiều những cái điều mà kinh Phật dạy nó không được người ta thực hiện đầy đủ, hoặc người ta thực hiện sai, hoặc do một số người nào đó thực hiện sai cũng đúng. Ngay cả trong kinh Phật, trong những lời dạy của Phật cũng như vậy thôi. Hôm qua tôi có hỏi về cái sự thay đổi về đức tin của người trẻ. Hôm nay thì tôi muốn hỏi về cái sự thay đổi đức tin mà những cái trục trặc liên quan đến cả cái tu sinh, là những người mà chuẩn bị hiến mình cho Chúa ở các tu viện ấy. Thì câu hỏi của tôi là giáo sư có bình luận gì về những cái lầm lỗi xảy ra trong con người nói chung, hay là cho những cái người mà chuẩn bị hiến mình cho Chúa như thế? Vậy giáo sư có bình luận gì về cái sự khoan dung, tolerance, và cái sự tha thứ trong cái việc thực hành cái đức tin công giáo của mình? So I ask you, about the change in
the young people's beliefs yesterday. So now I ask you about the change of faith among the people who are practicing, who are learning to become kind of, the Christian followers. So I say, what do you think? Do you have any comments about the tolerance and the generosity towards the errors made by those who are being associated themselves with Christianity and God? So the key terms are tolerance and Generosity, the tolerance of the errors. For example, the way they misunderstand or they do the wrong things. They badly practice or wrongly practice. tolerance and generosity, Yeah. even though they are Christian. Yeah, they are learning. They are learning to become Christian monks or clergies. But okay, so they are on the path of becoming Christian priests or monks. Yeah. But they fail to live up to the standards of Exactly. generosity Yeah. and tolerance. Yeah. You always find people like that, obviously. But if we are honest to ourselves, if you do your own personal audit, if I do my personal audit, we have to admit that we ourselves fail to live up to these standards sometimes, right? Câu chuyện của anh này chúng ta thế này, nếu mà chúng ta thực sự trung thực với chính mình ấy, thì chúng ta cũng thấy rằng có những thứ ngay cả bản thân mình thôi, mình cũng không làm theo đúng những cái lời dạy trong của Chúa hay là lời dạy của Phật, của bản thân mình. So I don't want to relativize your question. It's an important question because if you go on this path, if you have this higher calling, you should take it seriously, and people who sort of willingly and intentionally fail in generosity, in tolerance, in humility, if they do it intentionally and they don't really wish to grow, then the path they have chosen is maybe not the right path for them, right? Cái câu hỏi của ông đưa ra thì tôi không muốn đi sâu vào nó quá, nhưng mà trên thực tế là thế này, tức là có những con người lầm lỗi, con người đang thực hành những lầm lỗi không làm như vậy, tức là gì? Bản thân họ đã chọn con đường sai. But each person, and this is I think an important thing in moral philosophy and in ethics, each person, each one of us have our own moral starting point. Nhưng mà xét về mặt triết học mà nói ấy, thì mỗi một người chúng ta đây ấy, thì chúng ta đều có một cái điểm khởi đầu về triết lý. And we should not judge others, by comparing them to us or comparing them to other people who maybe whose moral starting point was much higher than the person that you are comparing. Như này chúng ta không nên gọi là so sánh mình với người khác hay so sánh người khác với mình, bởi vì mỗi một con người như vậy có những cái điểm xuất phát về mặt đạo đức là khác nhau. Có người xuất phát điểm cao hơn người khác. Chúng ta không nên lấy mình ra để so sánh với người khác hay là so sánh người khác với mình. So here's what I mean. I think this is quite important. So đây là cái điều mà tôi muốn nói, là cái câu hỏi của ông nêu lên là rất là quan trọng. So we have one lady here whose moral starting point was very high. Có một cái chị này ở đây, tức là cái điểm khởi đầu về mặt đạo đức của chị rất là cao. Because she was raised in a wonderful Buddhist family, loving, cherishing, good education, good example. Her parents were highly moral, and they led her well. They raised her as a good, conscientious person. Vì chị được sinh trưởng và nuôi dưỡng trong một cái gia đình Phật giáo rất là nề nếp. And then you have another person. I don't want to point now, so let's say this person, okay, who was raised in a family that was, incomplete. The father was missing. The mother had to work, 2 shifts. Had no time for the child, right? Not enough money. And before the father left, there was abuse in the relationship. Thế là một để so với một người khác, tôi đây chẳng hạn,
Tôi được sinh ra và nuôi dưỡng trong một gia đình như là gia đình ly hôn chẳng hạn. Tôi thiếu bố, trong giáo dục của tôi là thiếu bố, mẹ tôi là phải làm việc rất là vất vả, làm 2-3 suốt ngày suốt đêm như vậy, tiền vẫn không đủ, ăn vẫn không đủ như vậy, và không có thời gian để quan tâm đến tôi. So this person, the second person, was basically raised on the street by the peers, by a gang, did bad things. Và như vậy là bản thân tôi là bị ảnh hưởng bởi những cái người bạn bè mà tôi chơi với họ trên đường phố, thậm chí kể cả những cái bọn trong băng đảng nọ kia. By no fault of his own, it was just his circumstances. Cho nên chúng ta nói về cái lỗi lầm là đúng, là chúng ta thấy hiện tượng đấy, nhưng mà chúng ta quên mất cái hoàn cảnh được nuôi dưỡng của cái con người đó. And so he tried, he was stealing, he tried some drugs. To survive, he had to beat other people, just to survive. Và cái bản thân cái con người nó là gì? Phải ăn cắp, phải nghiện hút, rồi phải đánh đập người khác, thậm chí giết người ta để mà gì? Để lấy cái phương kế để mà nuôi sống mình. And now these two people meet in a Buddhist school or a Buddhist, let's say school, and because both of them want to learn and want to serve. So, but you can see that the moral starting point of these two are very different. You see, so this are the second. Okay. Nhưng mà hai người bây giờ bắt đầu đi vào một cái trường Phật giáo để học tu. Đấy, nhưng mà cùng vào học một trường cùng một lúc như vậy, nhưng mà cái điểm khởi đầu về đạo đức là rõ ràng hai người có sự khác nhau. So the second person, he wants to get his life in order. He wants to take the first steps, to be a better person, because he discovered the teachings of Buddha. He started meditation, but you don't change overnight, right? So every now and then he lapses into his old habits and he struggles. Cái người thứ hai như vậy là do họ bây giờ họ nhận thức được rồi, bây giờ tôi phải sống nghiêm túc theo những lời dạy của Phật như vậy, bắt đầu đi vào bước đầu tiên đi vào con đường thiền định để tự tu. Thế nhưng mà tất cả những chuyện này nó không thể xảy ra trong một thời gian ngắn được. Tôi vẫn đang còn những cái thói quen cũ của tôi đây, những cái thích đây, sở thích tôi vẫn đang còn chi phối tôi. But he makes progress slowly. Yeah? Nhưng mà ông ta vẫn, cái bản thân cái người con người đó vẫn có sự tiến bộ. Có điều là cái mức độ tiến bộ đó nó thấp hơn, chậm hơn người khác. His way of thinking changes. His inner disposition changes. His habits slowly change. But to change habits, you have to practice, your moral virtues for some time to change your habits. Rồi cái tư duy, những cái lối nghĩ này, thế rồi những cái niềm tin ở bên trong con người đó cũng đang thay đổi, kể cả thói quen. Nhưng cái điều là rất là chậm. Các bạn thấy rằng để thay đổi được cái thói quen đâu phải là chuyện dễ. But it will take years, maybe decades, for him to level up to this person. Và cái cậu bé đấy ấy, có thể là gì? Phải mất đến hàng năm, thậm chí là hàng thập kỷ để mới đạt được cái trình độ về mặt đạo đức ngang bằng với cái điểm khởi đầu của cái cô này. In his education, in his habits, because of the very poor conditions, his starting positions were Vì so cái điểm khởi đầu của low. người đó là khác, thấp hơn rất nhiều. And now comes an outside observer. This is the outside observer, and he comes early on in the process, and he sees these two, and he can, he can look down upon this second guy, say, you shouldn't be even here, because, you make mistakes, you lied to me, because, of course, he's much worse than this person. Thế là bản thân tôi, ví dụ bây giờ là trong trường tôi là cái người nghiên cứu, tôi đi vào cái trường Phật giáo đó, tôi quan sát, tôi nghiên cứu, tôi nhìn thấy hai cái người, cái cô này và cái cậu bé đấy, tôi sẽ bảo rằng cái cậu bé kia là mày quá hư hỏng, tại sao mày đây không phải là cái chỗ cho mày học. But it can be a big mistake because this outside observer does not take into account the two different moral starting points. Và như vậy cái người quan sát, cái người nghiên cứu là tôi đây đã bắt đầu đã mắc phải một sai lầm rất là nguy hiểm, đó là anh không quan tâm đến, không tính đến cái điểm khởi đầu, cái hoàn cảnh xuất thân của hai con người đó. So both people are on their path to enlightenment, but the second guy is just starting, is learning, and is making mistakes because it goes slowly. Như vậy rõ ràng là cả hai học sinh này đều bắt đầu đang bước trên con đường đi đến giác ngộ. Chỉ có điều là cái anh cậu bé hư hỏng kia do những hoàn cảnh họ kia là chậm hơn rất nhiều. So this is why I said that if people are studying to be monks or to be religious leaders, priests, monks,
it depends on. We shouldn't judge them based on just some concrete examples of failure, but rather we should ask a more complex question and find out if their inner motivation is to change, if they are on the right path. Cái này chúng ta khi trả lời về những cái chuyện, những cái lỗi lầm, những cái của những người mà cái giáo sinh đang đi theo học theo các cái trường dòng như vậy, chúng ta phải thấy rằng là một cái bức tranh nó phức tạp hơn rất nhiều. Tìm hiểu xem cái động cơ, động lực của người đó thế nào, có thực sự muốn trở thành con người ta gọi là nôm na gọi là cải tà quy chính không? Như vậy có phải đó là cái tầm quan trọng rất là lớn lao của cái tính Kim Hà, của humility ở trong sự salvation không? Có phải đó là cái vai trò rất quan trọng của tính Kim Hà trong sự cứu chuộc? Does it mean that the important role of humility, in Salvation. Salvation? The nature of salvation, as understood by the Christians, is such that it automatically leads you to humility, because salvation is a gift that you cannot deserve in the Christian view. Yeah. Cái tính cứu thế đấy, nó là một cái món quà của Chúa ban cho chúng ta, nó là đương nhiên nó dẫn đến cái sự khiêm tốn đó thôi. At the same time, salvation. But this is not just a gift like here is a bottle of water because he's thirsty, or here is a wallet full of money so you can buy something. It's a gift of relationship. See, it's a món gift. quà này không phải là món quà ta gọi là hữu hình nhá, mà nó là món quà nó thể hiện trong mối quan hệ. And this relationship changes you. And this relationship means that you have to die to your old ways and live for the new kingdom. Yeah. So it's like in Buddhism, if you choose the way of enlightenment, the path to enlightenment, if you look back and if you go on another path, you go nowhere, right? You get lost. In Christianity, if you receive this gift and if you enter into this new relationship with God, it's a relationship between persons. It changes you. You cannot continue on your old path. And if you do, then you hurt yourself. And you have to repent and renew the relationship. Yeah? Cho nên là nếu mà bạn chọn là bạn nhận thức ra được là cái mối quan hệ của bạn với Chúa đấy nhỉ, rồi với quan hệ với người khác, thì bạn không thể chọn cái con đường cũ của mình được nữa. Cũng giống như chúng ta trong Phật giáo đây, các bạn đã đi chọn theo con đường để đi đến giác ngộ, mà các bạn lại đi con đường khác nữa thì cũng hoàn toàn là hỏng. So this is one of the biggest paradoxes. Và đây là một cái gọi là nghịch lý, một trong những cái nghịch lý lớn. It's one of the biggest paradoxes because on the one hand, it's free. You get it as a free gift of God's grace. On the other hand, it costs you everything because you have to die to your old way of life. Như vậy cũng một trong nghịch lý lớn đây là gì? Một phần là các bạn nhận được cái món quà vô giá đấy, món quà miễn phí của Chúa ban tặng. Nhưng một cái mặt khác là các bạn phải hy sinh, phải từ bỏ, thậm chí là phải chết cho cái mục tiêu của mình. So let's take another example. Okay, so this lady here, she also had a very poor family life when she grew up, and basically she had to flee home because it was just unbearable to live at home, and she was like a homeless child in a city. She grew up like a homeless child. Bây giờ lấy ví dụ cô này chẳng hạn, sống trong một cái gia đình rất là nghèo khó. Bây giờ cô quyết định là bỏ nhà ra đi, sống lang thang ở ngoài đường phố. And again, to survive, she had to lie and cheat and run and do all kinds of things just to get some food. Để tồn tại được, để tồn tại, để duy trì cái sự sống của cô ấy, đương nhiên là cô phải làm đủ mọi thứ có thể để cô kiếm cái ăn để nuôi sống mình. Not a good life, but then a man came and found her, and he said, No, I can I can structure for my life. Not I need the man. No. So please Okay. take another Ví dụ. No. Okay, this is just that
This is an example, but you are 7 years old, okay? And here what I want to say. So you are 7, she's 7 years old. Tôi đây là ví Okay. dụ thôi, còn tôi biết là đây là chỉ có cô gái đang nói về cái cô gái 17 tuổi thôi, chứ không phải là cô. And not a man, but a couple, a married couple came. Thôi bây giờ And không phải là found her on the là street. một cặp vợ Now chồng. remember, she's 7, okay? She's 7. Nhớ là cái cô này là And she lives 7 this tuổi nhá, horrible 7 life, tuổi, 7 tuổi. okay? This life that leads to nowhere. She can die on the street, right? There is no future, okay? And this married couple comes and finds this girl, and they say, you know, we want to help, you know, and they start taking care of her. And then they find out, you know, her identity and so on, and they adopt her as their own child. So they offer not only a relationship, a loving, caring relationship, the safety of their home, but also legally new identity as a family member. Như vậy tức là cái cô bé 7 tuổi này á, nếu mà cứ để cô như thế là có thể chết trên đường phố vì không có ăn không có ăn gì, có thể chết vì sinh bệnh. Nhưng bây giờ một cái cặp vợ chồng nào đó nhìn thấy cô ấy và họ thấy tỏ lòng thương, họ nhận cô ấy về làm con nuôi, và khi nhận cô ấy về làm con nuôi trong gia đình rồi thì rõ ràng về mặt luật pháp thì cái bản ngã của cô ấy sẽ là thay đổi, tức là cô ấy sẽ trở thành một đứa con, một thành viên của cái gia đình của cặp vợ chồng đó. So this is how the Christians understand the life of faith. You are now part of God's family. You are adopted into this new family. Như vậy tức là đấy là cái tư duy của Thiên Chúa giáo là như vậy. Tức là tất cả chúng ta đây là thành viên của con một nhà. Chúng ta được gọi là như thế là con nuôi trong một gia đình chung. What did she deserve to have this? Nothing. She did nothing to deserve it, yeah? This family just found her dirty, you know, crying, no money, bad habits, foul language. You know, she did nothing to deserve this. And yet this couple came, took care of her, gave her a new identity, a new home, a loving relationship, right? Thấy cái cặp vợ chồng kia họ được cái gì nào? Nhận một cái cô con gái bẩn thỉu hư hỏng, nghèo đói không có cái gì cả, bây giờ được nhận nó về thì được cái gì? Nhưng mà đây tất cả là vì do tình thương. So she received this new gift. Now what does she do with it? That's the question. Và bây giờ thì cái cô bé mà lang thang cơ nhỡ đói như vậy bị bỏ rơi như vậy là đã nhận được một món quà, đúng không? Món quà mới. Câu chuyện đặt ra tức là cô ấy làm gì với cái món quà mà cô ấy được trao tặng. So she can either start trying to learn to trust these new parents, yes, this new family. Trust that they actually care. Trust that she can rely on them. But it's a process. She has to learn to trust. Yeah? Cô ấy có thể là gì? Bây giờ phải học cách thích ứng, đặt cái niềm tin của mình vào cái người bố, người mẹ mới của mình đây. To have faith in her new father and her new mother. Đặt cái niềm tin vào cái bố, người mẹ của mình. Or she can run away. Hoặc go back on the street. Hoặc là bỏ. Use her foul language. Từ bỏ cái nhà ấy đi. Steal again. Lại trở thành đứa bé đường phố lang thang cơ nhỡ. Gọi là giang hồ. You understand? So that's the paradox, yeah? You get everything for free, but it costs you everything. So because if you want to stay in the household, you either change, you know, you learn to trust, you learn to live by faith, and you change so that you comply with the new family values, yeah? You're not going to steal from your father or you know, kick your mother. I mean, you know, that's not how you survive in the family, right? So either it changes you and you stay in this new family, or you cannot take it and you run away and you go back on the street. Như vậy các bạn thấy không? Một mặt tức là bạn nhận được cái món quà gọi là miễn phí, nhưng mặt khác là cũng phải trả giá rất là nhiều. Tức là đấy, anh phải chấp nhận, anh phải hy sinh, anh phải cải đạo, anh phải tự mình thay đổi tất cả lối sống của mình và đặt cái niềm tin vào cái người bố, người mẹ của mình, nhận mình về nuôi mình chẳng hạn như vậy. Còn nếu không, bây giờ anh lại hư hỏng, anh đánh lại ông bố, đánh lại cái bà mẹ đã đem mình về nuôi sống như vậy, lại trở thành con đứa. So you see how this relates to humility? If you understand this, if you understand what's going on, và đấy là chính cái khái niệm liên quan đến humility là như vậy. Then the life of faith is necessarily life of humility. Necessarily. Nó là một cái khái niệm rất là cốt yếu. Okay, enough. Yeah, we should eat lunch. Okay.